Ăn gì đây? Hôm nay chị em mình sẽ uống. Ủa không ăn hả? Không, hôm nay uống. Hôm nay chị em mình sẽ uống nước uống thạch trái cây. Thơm mùi nho. Rất thích. Ngon nha, ngon nha. Thạch mềm, hút vào là tan trong miệng luôn. Nước hương đào thì nghe rất là thơm. Cái này có đáng đổ ra uống cũng ngon này chị. Cái này mình thấy ngon nha. Mọi người ơi, yêu thương thì nhớ bấm đăng ký theo dõi chị em mình ở phía bên dưới nha.